Hi, welcome back to the Long Rim. Xin chào mừng các bạn quay And trở we're lại gonna với do Lam Rim. today, it's an Hôm episode nay chúng called ta sẽ học một tập Find được gọi Points of là My những điểm Paradise. tốt của It thiên đường của means, tôi. how Nó có to nghĩa là arrange các bạn biết your sắp đặt future thiên đường paradise tương lai quite của các bạn như thế nào, consciously and một cách carefully có ý thức, and cẩn successfully. thận Okay. và thành So công. we're gonna start out. Chúng He's ta still sẽ bắt talking đầu. about Ngài ấy vẫn đang the tiếp tục advantages nói of về những lợi vows. ích của I những giới nguyện. remember many years ago, Tôi nhớ cách đây nhiều năm, I wanted to become a vegetarian. tôi đã muốn trở thành một But người I ăn was chay, living in a small Mongolian nhưng tôi vẫn đang monastery, sống ở and một there tu were viện 10 or nhỏ của người 15 Mông Cổ và có 80-year-old 10 hoặc 15 vị tu sĩ 80 tuổi. They all Tất cả họ đều ăn ate thịt meat và and I tôi was là the người cook. nấu. So, I had to cook Vì vậy tôi and I phải had to nấu make và meat tôi for phải them. chế biến thịt cho họ. And then I Tôi quyết decided I định tôi didn't want không to muốn eat meat, ăn thịt nữa, but I didn't know how to get out of it. nhưng tôi không biết làm cách nào để And thoát so khỏi nó. one day I Một said I had ngày, a really bad stomach tôi ache. nói tôi thực sự bị đau And dạ I dày had to go nặng to the doctor. và And tôi phải everybody đi đến liked bác this sĩ. doctor Mọi 'cause người thích vị bác he sĩ charged này the vì ông most ấy $5 tính in tiền America. các tu sĩ $5 And, ở Mỹ. Ông ấy he was là this một old bác sĩ country nông thôn doctor. rất Anyway, già. I drove there in the car. Dù gì đi And I nữa, sat in the car. I tôi never lái went xe đến into his đó và office. tôi ngồi trên xe And I waited và for tôi about chưa bao giờ 45 đi vào minutes. văn And phòng then của I ông drove ấy. back to Tôi the đã đợi khoảng 45 monastery. phút và sau And I đó told tôi all lái the xe monks, quay trở lại they tu said, viện are và you tôi okay? nói And I với said, tất cả yeah. tu sĩ. Họ But the nói, doctor con ổn said I không? have to give Tôi up nói, meat. ổn, nhưng bác sĩ nói con I phải từ can't bỏ eat thịt, meat con không anymore. thể ăn thịt And được they nữa. said, but can you Và cook it? họ And I nói, said, yeah, I nhưng con can có cook thể it. nấu If nó you không? need Và me to tôi cook it, nói, I'll cook it. vâng, con có thể But I nấu can't nó, eat nếu it các thầy anymore. cần con nấu nó, con sẽ nấu, And they nhưng said, well, con không thể okay. ăn nó được nữa. And then I Và họ started nói, eating frozen được. macaroni for the Và rest sau of my đó life. tôi bắt đầu ăn mì ống đông But lạnh suốt phần đời còn lại there của was cuộc a đời tôi. Nhưng có một Mongolian vị geshe, Geisha very, người very Mông high Cổ, geshe, who một was vị blind. tiến sĩ mù có địa vị rất And cao. I was living in the next room. Tôi đang He sống ở called phòng me kế in. bên He said, và ông ấy gọi tôi very đến. old, Ông ấy là blind, một vị Geisha tối high cao, geshe. bị mù và And rất he già. said, giving Và up ông ấy meat, nói, that's a con good biết thing. đó, việc từ bỏ That's a thịt very đó good là thing. một He việc said, tốt, but đó là taking một a việc rất vow tốt. Nhưng ông would ấy be nói, better, nhận And một we giới arranged a nguyện little sẽ còn tốt ceremony. hơn. I took a Chúng little tôi sắp vow xếp một from buổi him lễ not to nhỏ. eat meat. Tôi nhận một giới nguyện nhỏ And từ ông ấy để không ăn thịt. and it was something very Và beautiful. nó là một điều gì So đó that's rất a tốt little đẹp. bit about Vì what vậy, we're điều going to đó talk là about, một the chút power of a về vow điều chúng ta sẽ and nói the difference về between sức making mạnh a của vow một to do giới nguyện something và sự khác and biệt just giữa deciding lập to do một giới something. nguyện So here it làm says, điều gì đó we're và going to go to chỉ the quyết text. định làm điều gì đó. Vì vậy, ở đây nói Sotaki chúng Dombani ta Kenlo đang đi Gendin vào Chepe văn bản. Kenamba Yimbe. So when you take these Khi các bạn nhận Pratimoksha những giới vows, nguyện giới kinh either hoặc là lifetime những giới nguyện maintenance trọn đời vows của cư or sĩ, even just keeping your 10 hoặc thậm good chí chỉ deeds, giữ 10 việc làm or tốt, if you want hoặc to go nếu các deeper, bạn muốn đi you sâu could hơn, be các bạn a có thể trở novice thành monk or thầy nun, tu or hoặc an nữ tu intermediate tập nun, sự, or a hoặc full ni monk sư or trung nun. cấp, hoặc một tăng, And hoặc it ni says trọn here, vẹn. Và ở when đây you nói, take those, khi các Vinaya bạn nhận vows, những giới luật đó, you take them from Ken Lo các bạn Gendun. nhận chúng So từ Ken means Khenlo Gentung. Kempo, Khen có nghĩa which là nowadays Khenpo, means abbot. mà ngày nay có But nghĩa là trụ in trì. the ancient Vinaya Nhưng text, trong các as văn those bản of luật you cổ who xưa, are following như the trong số các bạn Mishnayos ai will đang know, theo các lớp Mishners đều biết. Kempo, and by the way, Và you're nhân always tiện welcome đây, to come các to bạn the luôn được Mishnayos chào classes. mừng You đến should các find lớp out about Mishners. Các bạn nên tìm hiểu về extraordinary chúng. translation classes. I Chúng think là the những lớp best dịch in the phi world. thường. Tôi nghĩ là tốt Of nhất all trên the thế great giới. classics, all the Tất cả different là những kinh điển vĩ categories of đại, the great tất cả classics những loại at the khác same time. nhau của những kinh So điển vĩ đại Kenpo cùng một lúc. there Vì vậy, means the Khenpo person ở who đó có grants you nghĩa the là vows, người your ban Vinaya cho các vows. bạn những giới nguyện, Lop giới luật means của các bạn. the Lò different có nghĩa là lopans or Lopuns hoặc acharyas. Acharya khác And nhau. that Có means nghĩa the là những trợ assistants lý cho to người the mà person họ who truyền gives cho you các your bạn Vinaya những vows. giới Like luật if của you're các bạn. becoming a monk or Nếu a các nun, bạn đang trở thành một thầy tu there's hoặc the ni vow cô, giver. có người truyền giới And then nguyện. there are several, Và sau đó like có một vài người chính giúp cho việc xuất gia. main guys who help with the ordination, and they're called Và lopa. họ được gọi là Lopun. And then Và Gendun sau means đó Getun you have nghĩa to là have các enough bạn monks phải có there đủ những tu to sĩ make a ở new đó monk. để tạo And there nên are certain một vị requirements mới xuất about gia. Và a có những yêu quorum, cầu or nhất how định many về monks số should đại be biểu there. quy định hoặc bao nhiêu tu Tanchepa sĩ like nên ở Kenambo. đó. So when you take these Vì vậy, khi các Vinaya bạn nhận vows, những giới luật you have này, taken các them bạn đã nhận từ from những
tu sĩ này, tôi không biết nữa, ít nhất là 5 hoặc 6 người, thỉnh thoảng nhiều hơn. De lakja dang gyalwe diktung shakbetse. And then Và sau đó, when you break those khi các bạn commitments you phá made, vỡ những cam kết các bạn đã lập đó, và những điều đó có thể đang phá vỡ những cam kết mà các bạn đã lập.
Những loại cam kết chung chung, giống như tôi sẽ không ăn thịt hoặc thungpa, điều đó có nghĩa là các cam kết mang tính hình thức mà các bạn đã nhận. Nhưng nếu các bạn phá vỡ chúng, khi các bạn làm sạch bản thân mình, sarpa, nghĩa là khi các bạn mở lòng và nói cho một ai đó khác về lỗi lầm mà các bạn đã làm, điều mà là một nhân tố rất quan trọng để làm sạch một hạt giống nghiệp. Khi các bạn phá vỡ nó, khi các bạn mở lòng mình và thú nhận điều các bạn đã làm, các bạn nên nỗ lực làm điều đó trong sự có mặt của vài người mà các bạn nhận giới nguyện từ họ. Và đó là lý do vì sao sống trong một tu viện thì có nhiều quyền năng. Bởi vì khi các bạn đến đó, các bạn nhận những giới nguyện nhất định từ những người nhất định. Và sau đó các bạn sống quanh những người đó trong cả phần đời còn lại của mình. Những người đó thường xuyên ở bên các bạn cho cả phần đời còn lại của các bạn. Và vì vậy họ luôn sẵn sàng để các bạn có thể tới phòng của họ và nói: hãy nhìn này, con đã mắc một lỗi lầm ngày hôm nay, con đã phá vỡ những giới nguyện của mình và con xin lỗi người đã truyền cho con những giới nguyện đó. Vì vậy điều đó rất mạnh mẽ. Có phải chỉ ngồi trong phòng và thực hiện đại loại như xưng tội một chút là một sự lựa chọn? Tôi đã phá vỡ giới nguyện của tôi ngày hôm nay. Tôi đã gây ra lỗi lầm này. Tôi đã phá vỡ giới nguyện và tôi rất xin lỗi. Và tôi sẽ cố gắng kiểm soát bản thân tôi trong tương lai. Đoạn văn bản ở đây, Ngài Babongka Rinpoche nói, điều đó đã đủ chưa? Ngài nói, nó còn phụ thuộc vào các bạn đã làm gì. Nghĩa là nếu các bạn chỉ phá vỡ quy tắc đạo đức chung chung nào đó, thì có lẽ điều đó ổn. Để chỉ ngồi trong phòng của các bạn và thành thật nhận lỗi. Nói to lên cũng giúp được. Hãy hứa sẽ không làm như thế nữa. Hãy thực hiện 4 sức mạnh. Các bạn có thể làm sạch hạt giống tiêu cực đó. Nhưng Ngài nói, nếu các bạn nhận một giới nguyện đặc biệt từ một người khác, và tôi nghĩ hàm ý ở đây là họ vẫn sẵn sàng, thì các bạn nên đến gặp họ và các bạn nên kể cho họ, con đã phá vỡ giới nguyện của mình. Nếu không thì các bạn sẽ không thể làm sạch nó một cách hoàn toàn. Được rồi, đó là một lời bày tỏ khá mạnh mẽ. Khi các bạn phá vỡ một giới nguyện mà các bạn đã nhận từ ai đó, thì thực sự các bạn nên đến gặp người đó và giải thích với họ điều gì các bạn đã phá vỡ, hoặc một người tương tự về thâm niên hoặc chính trực. Các bạn đến và thú nhận nó với họ. Và Ngài nói rằng, đó là cách duy nhất các bạn sẽ có thể làm sạch hạt giống đó hoàn toàn. Ngày nay, có một truyền thống, giống như, ví dụ trong những giới nguyện Bồ Tát của các bạn, để sám hối trước một tượng Phật trên bàn thờ của nhà các bạn, hoặc điều gì đó giống như vậy. Và điều đó thì được nếu các bạn không có bất cứ sự lựa chọn nào, giống như nếu các bạn ở trong khóa tu 3 năm hoặc đại loại như vậy, và các bạn không gặp bất cứ ai, thì hiển nhiên rằng điều đó sẽ là thích đáng. Và nếu như các bạn không thể đến với một người nào khác để sám hối, thì điều đó sẽ là thích đáng. Nhưng chúng ta có những ham muốn rất mãnh liệt này bên trong chúng ta. Tôi nghĩ tôi có nó rất mạnh mẽ. Tôi muốn những người khác thích tôi. Tôi muốn những người khác nghĩ tôi là một người tốt. Nó làm tổn thương tôi nếu ai đó thấy tôi làm điều gì đó sai. Và tôi nghĩ giống như nhiều người trong chúng ta, tôi có thể giấu nó. Nó được gọi là chapa. Tôi nỗ lực giấu những lỗi lầm của tôi. Và có một câu chuyện đùa rằng chúng ta thường dành nhiều cố gắng hơn để che giấu những điều chúng ta đã làm sai, hơn là chúng ta làm để sửa nó, hoặc không làm nó, hoặc chỉ dừng làm nó. Chúng ta dành nhiều cố gắng để nỗ lực che giấu những việc chúng ta làm. Vì vậy, tôi chỉ muốn nói ở đây là tôi nghĩ nó là một chỗ tốt để thêm điều đó vào. Nếu các bạn có thể, thì hãy nói cho một ai đó khác, bất cứ ai khác được chứ. Hãy nói cho một ai đó khác. Các bạn biết đấy, có một yêu cầu, họ phải là một con người, họ phải có tai, họ rõ ràng phải hiểu ngôn ngữ của các bạn. Hãy nói với một người nào đó và sau đó hạt giống xấu sẽ giảm rất nhiều. Chúng tôi có một bức ảnh ở đây. Tôi tìm thấy bức ảnh của một người phụ nữ đi vào cửa hàng
Cô ấy đang mua thứ gì đó đặc biệt tại cửa hàng. Đó là một chiếc hộp kỳ lạ. Tôi không biết tại sao cô ấy đang mua nó, nhưng cô ấy thích nó. Những món đồ nhất định ở trong cửa hàng người Mỹ, hãy cho là nó là một cửa hàng chuỗi, ở đó có thể có 30 cửa hàng. Nếu nó là một món đồ kỳ lạ giống như cái hộp này, các bạn phải mang lại cửa hàng nơi bạn đã mua nó. Nếu các bạn không thích nó, các bạn không thể mang nó tới một cửa hàng chi nhánh được. Các bạn phải mang nó lại cửa hàng nơi các bạn mua nó. Và điều đó làm tôi nhớ về ý tưởng này. Nếu có thể thì hãy quay lại với người mà các bạn đã nhận giới nguyện từ họ. Nếu các bạn phá vỡ chúng, hãy quay lại với họ và kể cho họ nghe khi các bạn phá vỡ chúng. Và điều đó nói lên điều gì đó về cách các bạn nhận những giới nguyện. Các bạn có thể nhận những giới nguyện Bồ Tát, những giới nguyện Tantric. Các bạn có thể nhận chúng từ một vị Lama nổi tiếng hoặc từ giáo viên nổi tiếng nào đó. Người đến và đang dạy 100 người hoặc 1.000 người hoặc 10.000 người. Họ đang truyền những giới nguyện. Các bạn có thể nhận những giới nguyện từ họ và nó cảm giác giống như một vinh dự. Nhưng có một truyền thống là nó sẽ tốt khi nhận giới nguyện của các bạn từ ai đó sống gần các bạn. Nếu các bạn có thể, từ ai đó ở trong cùng cộng đồng. Sau đó khi các bạn phá vỡ chúng, các bạn có thể quay trở lại cửa hàng nơi các bạn đã mua những giới nguyện và các bạn có thể làm sạch chúng hiệu quả hơn bởi vì họ sẽ trông nom các bạn trong tương lai. Các bạn biết đấy, Lama của tôi đã sống với thầy gần 30 năm. Tôi thực sự đã cố gắng đi gặp thầy và sám hối. Tôi gõ cửa phòng thầy. Vài lần đầu thầy lắng nghe tôi rất chăm chú. Và thầy ấy nói, được rồi, đừng làm điều đó lần nữa. Sau này, nó trở nên phổ biến với thầy ấy rằng tôi sẽ mở cửa và nói rằng con phải nói chuyện với thầy. Và thầy ấy sẽ nói, thầy biết, nó rõ ràng con biết đấy. Thầy thậm chí biết con phá vỡ giới nào, thầy có thể kể ra. Tôi nói, con xin lỗi. Và tôi luôn luôn cảm thấy tốt hơn. Tôi nghĩ cuối cùng thì nó hiệu quả đối với tôi, rằng tôi đã thoát khỏi những thói quen xấu của tôi bằng việc mở lòng với thầy ấy. Vì vậy, tôi thực sự khuyến khích các bạn làm nó. Bây giờ, Ngài Babongka Rinpoche bắt đầu nói về những việc nhỏ bé. Có thành ngữ này trong tiếng Anh Mỹ, tất cả nằm trong những chi tiết, tất cả nằm trong những việc rất nhỏ, các bạn biết đấy. Và văn bản nói ở đây, nếu các bạn xem xét tất cả những giới luật hoặc những cam kết khác nhau mà các bạn nhận, có một vài điều nho nhỏ. Chúng thậm chí gần như không tính như là những giới nguyện. Chúng chỉ là những gợi ý nhấn mạnh ở cuối những giới nguyện nhỏ nhất. Chaplen nghĩa là cố gắng súc miệng sau khi các bạn ăn, để các bạn không có hơi thở hôi và làm tổn thương mọi người. Và harm nghĩa là giày. Vì vậy, tháo giày của các bạn ra khi thích hợp, giống như khi các bạn đi vào một điện thờ, hoặc khi các bạn chuẩn bị ngồi xuống trên đệm thiền, đặc biệt đệm thiền của người khác. Sunni Chepa. Giả sử các bạn đã không làm điều đó, các bạn đã phá vỡ những gợi ý nhỏ bé đó. Hoặc một vài điều nhỏ khi các bạn phải làm khá vội vàng những giới luật của mình. Một tu sĩ không được phép mặc áo có tay. Các bạn phải luôn luôn mặc áo không tay ở phần trên, được gọi là một chungra. Chúng tôi phải luôn luôn mặc chúng. Bây giờ mỗi tu sĩ tôi biết nếu trời lạnh, nếu các bạn ở Mông Cổ và tuyết đang rơi, họ sẽ mặc một chiếc áo khoác. Về mặt nguyên tắc, trong luật không cho phép mặc áo khoác, nhưng luật được viết cho vùng Trung Ấn, nơi không bao giờ có tuyết. Vì vậy, những việc nhỏ này, những gợi ý nhỏ mà chúng ta phải giữ nếu chúng ta muốn trở nên thực sự thận trọng. Vì vậy, Rinpoche muốn nói về điều đó và Ngài ấy nói, hoặc nó có thể là điều gì đó khác,
tương tự như vậy. Nhưng nếu các bạn thấy rằng các bạn không thể giữ những điều đó, Nang Chung Misa, đừng xem nhẹ nó, đừng phớt lờ nó. Được rồi, có thể các bạn cần phải mặc áo khoác bào nếu các bạn là một tu sĩ ở Mông Cổ. Có thể các bạn cần phải như thế, nhưng đừng phớt lờ nó, đừng nghĩ nó không quan trọng. Đừng nghĩ các bạn không nên theo quy tắc đó ở nơi mà các bạn có thể và vẫn giữ bản thân khỏe mạnh, được chứ? Vì vậy, đừng bỏ qua ngay cả những gợi ý nhỏ bé này. Các bạn có thể nhận Pampasi. Đây là những mức độ khác nhau của những giới nguyện. Pampa ở cấp độ thứ nhất của những giới nguyện. Pama là cấp độ thứ hai của giới nguyện. Pampa nghĩa đen là bị phá hủy. Giới nguyện của các bạn bị phá hủy nếu các bạn phạm nó, giống như giết một con người. Và rồi Hama nghĩa là các bạn không mất tất cả những giới nguyện, nhưng các bạn mất mát rất nhiều. Các bạn vẫn còn lại một chút ít. Vì vậy, đây là những giới nguyện rất quan trọng của một tu sĩ. Đây là một khái niệm thú vị, một quan điểm về khái niệm. Một trạng thái tâm đặc biệt là của một vị tăng hoặc ni, hoặc một người nào đó đã nhận giới nguyện Bồ Tát. Một điều mà chúng ta phải giữ trong tâm trí là chúng ta trông như thế nào trước những người khác, không phải theo một cách tự cao tự đại. Nhưng chúng ta phải nghĩ, nếu các bạn là một người tâm linh, thì nó quan trọng và hữu ích khi nghĩ về việc các bạn xuất hiện như thế nào trước những người khác. Tôi sống ở Mỹ, những Phật tử thì rất không phổ biến, chúng tôi không phổ biến. Vài người hàng xóm của tôi đã phát hiện ra tôi là một Phật tử. Vì vậy, bây giờ họ đang quan sát tôi. Họ là những người Công giáo truyền thống và họ đang quan sát tôi. Bởi vì đối với họ, tôi theo đạo Phật. Hiểu ý tôi chứ? Đối với những hàng xóm của tôi theo đạo Phật. Vì vậy, nếu tôi cư xử một cách tử tế, họ sẽ tôn trọng Đức Phật. Và đó sẽ là một hạt giống tốt cho họ. Và nếu tôi làm những lỗi lầm nhỏ, các bạn thấy đấy. Bởi vì những lỗi lầm nhỏ là những gì Ngài Babongka Rinpoche đang nói ở đây. Những lỗi lầm nhỏ gần như dễ đem lại cho mọi người những ấn tượng hơn những lỗi lầm lớn. Trong khu phố của tôi nghĩ nếu họ phát hiện ra tôi đã lấy trộm những đồ vật từ cửa hàng khi còn là một đứa trẻ, và tôi đã có một hồ sơ của cảnh sát, tôi nghĩ họ sẽ không bận tâm lắm, bởi vì nhiều người trong cộng đồng của tôi có những loại hồ sơ nhỏ của cảnh sát kiểu này. Nhưng nếu tôi bỏ thùng rác của tôi ở bên ngoài đường thêm một ngày, họ sẽ nói những Phật tử là những người xấu, những Phật tử là những người không tốt. Họ để thùng rác của họ quá lâu. Tôi nghĩ những gì Ngài Babongka Rinpoche đang nói ở đây rất thú vị, rằng nó là những điều nhỏ mà đem lại cho những người khác những ấn tượng về các bạn và về con đường các bạn đang thực hành. Nếu các bạn nói tôi là người thực hành Lam Rim, tôi đang theo Lam Rim, tôi sẽ tham gia tất cả các sự kiện Lam Rim trực tuyến, tôi đang trở thành một chuyên gia Lam Rim mà các bạn có thể tham gia trực tuyến. Tôi đoán tuyệt vời, bởi vì các bạn phải xem nó lặp đi lặp lại nếu các bạn muốn, thì các bạn đại loại phải quan sát cách các bạn cư xử với những điều nhỏ bé, được không? Với những điều nhỏ bé. Và rồi Ngài Babongka Rinpoche đã dẫn dắt cuộc thảo luận này theo một hướng rất thú vị. Nó gần giống như DCI, giống như một bài giảng DCI hay. Ngài ấy dẫn dắt cuộc thảo luận này đến một hướng thú vị. Ngài ấy nói được rồi. Hãy giả sử các bạn là một tu sĩ và các bạn không xúc miệng sau khi các bạn dùng bữa. Các bạn có thể nhìn thấy bức ảnh ở đây của doanh nhân này, người đã không đánh răng. Và rồi anh ấy đến văn phòng và anh ấy đang đọc to điều này. Và anh ta có mùi thực sự rất tệ. Hơi thở của anh ấy bốc mùi thực sự tệ đối với người trợ lý. Anh ấy thậm chí không nhận ra điều đó. Anh ấy không nghĩ về nó. Nó là một điều nhỏ. Nó không là một điều to tát. Nhưng Ngài Babongka Rinpoche nói, nhưng các bạn nên đọc qua, có những bước
để một tu sĩ làm sạch đi thậm chí những hạt giống xấu nhỏ. Hang thung có nghĩa là đây là những giới nguyện không quá nghiêm khắc, đây không phải là những giới nguyện hệ trọng, chúng nghiêm khắc nhưng không nặng nề. Có những cách để loại bỏ hạt giống xấu mà nó là Simlab, đó là một phước lành. Có những cách để giảm những hạt giống xấu của việc phá vỡ những giới nguyện nhỏ hơn. Các bạn nên thực sự cố gắng thật nhiều để tịnh hóa ngay cả những hạt giống nhỏ đó. Khi các bạn phạm lỗi, nếu các bạn đi làm mà không đánh răng và các bạn đang giết người trợ lý bằng hơi thở bốc mùi của các bạn và các bạn nhận ra điều đó, thì các bạn nên làm điều gì đó để loại bỏ hạt giống xấu bé xíu đó. Tại sao? Ngay cả trong thế giới bình thường, và đó là một câu mở đầu kinh điển phổ biến, ngay cả trong thế giới bình thường, quên tu viện đạo Phật đi, quên khóa tu Lam Rim đi, ngay cả trong thế giới bình thường, trong thế giới này, cung si có nghĩa là chuẩn bị gì đó cho buổi trưa, nấu gì đó cho buổi trưa, và trà nghĩa là tự pha cà phê, nhưng nó là trà, đó là cà phê Tây Tạng, mà làm tôi khát. Supalang, các bạn muốn pha trà ngon không? Và nhân tiện, trà là giống như cà phê là nền tảng văn hóa của người Mỹ, trà muối là nền tảng văn hóa của người Tây Tạng. Và điều đầu tiên đã xảy ra với tôi khi tôi đến tu viện là, đầu tiên những người mới phải là đầu bếp. Vì vậy tôi đã được chỉ định làm một đầu bếp vào ngày đầu tiên. Tôi đã là đầu bếp trong 8 năm. Nó đã tốt cho tôi, tốt cho niềm tự hào của tôi. Vì vậy, họ dự định dạy tôi cách để pha trà Tây Tạng ngon. Để pha trà Tây Tạng, đó là một điều khó để làm. Đó không phải là một điều dễ để làm. Nó phải có muối, bơ, soda, hạt nhục đậu khấu, sữa, kem, trà đen Trung Quốc. Và rồi các bạn phải sử dụng một sa trông, các bạn phải sử dụng những thứ đó được gọi là gì nhỉ? Máy đánh bơ, các bạn phải sử dụng một cái máy khuấy. Nó tốn nhiều thời gian và nó là một điều khó làm. Đó là một điều khó để làm đúng một loại trà Tây Tạng ngon. Và Lama của tôi đã uống khoảng 25 cốc một ngày. Vì vậy tôi đã ở trong nhà bếp nhiều. Nhưng khi các bạn pha trà đó, các bạn phải có tất cả các thành phần. Và lần nữa, hương vị của trà Tây Tạng ngon là ở những chi tiết đó. Vị của trà ngon là ở những chi tiết đó. Các bạn đã nghiền muối cẩn thận chưa? Muối đá Himalaya. Các bạn đã nghiền nó cẩn thận chưa? Các bạn đã dùng gia vị tốt nhất mà các bạn có thể chưa? Các bạn đã sử dụng một khối trà đen rất tốt chưa? Các bạn đã nấu nó quá lửa chưa? Nhưng các bạn đã để nó ngâm vào nước đủ lâu chưa? Ngay cả khi các bạn đang nấu bữa trưa, hoặc các bạn đang pha trà cho thầy của các bạn chẳng hạn. Sự khác nhau giữa một cốc trà bình thường và một cốc trà đặc biệt là ở những chi tiết nhỏ đó. Đó không phải là điều gì đó lớn lao. Tại sao Ngài Babongka Rinpoche đang nói về điều đó? Những gì Ngài đang nói là những gì làm nên sự khác biệt giữa một người tâm linh bình thường và một người tâm linh thực sự. Đặc biệt là những điều nhỏ, đó là những chi tiết nhỏ. Vì vậy, Ngài nói đừng bỏ qua những giới nguyện nhỏ bé này. Nếu bạn đã cam kết mở cửa cho mọi người, thì trong phần đời còn lại của bạn sẽ mở cửa cho mọi người. Nếu bạn đã cam kết phục vụ đồ uống cho một người nào đó trong căn phòng này đầu tiên, thì bạn sẽ làm nó trong phần đời còn lại của bạn. Và đừng bỏ qua những cam kết nhỏ nhặt này. Những gì chúng ta nhìn thấy ở đây là sự trang hoàng cây thông Giáng sinh. Tôi thích gọi nó những nét hoàn thiện cho một thế giới hoàn hảo. Vì vậy, đừng quên những gì chúng ta đang làm. Đặc biệt sau khi các bạn học cây bút và sau khi các bạn học 4 bước, những gì mà một người Lam Rim đang nỗ lực để làm.
Chúng ta đang nỗ lực thiết kế một thiên đường Phật tương lai của chúng ta. Nó không như là một căn penthouse đắt tiền ở Boston hoặc Paris. Nó không giống như thế, đừng nghĩ về nó giống như thế. Đó là một thế giới toàn hảo. Đó là Mandala mà các bạn cúng dường trước buổi học. Các bạn đang nỗ lực xây dựng từng mảnh một thế giới toàn hảo. Đó là tất cả những gì về những bước trên con đường giác ngộ. Mỗi bước là một hạt giống khác để gieo trồng một thế giới toàn hảo. Thiên hà toàn hảo, một vũ trụ toàn hảo. Đó là những gì chúng ta đang làm, và điều đó đến từ những điều nhỏ bé. Điều đó đến từ việc quan tâm về loại muối mà các bạn mua, đảm bảo bơ tươi cho trà bơ. Hãy chắc chắn các bạn thực sự làm việc chăm chỉ để tìm ra nước tốt nhất cho trà, thứ mà rất quan trọng. Đảm bảo cách trình bày trà rất thanh lịch. Đó là những điều nhỏ bé mà các bạn xây dựng một thiên đường Phật. Đó là tại sao tôi đã chiếu một cây thông Giáng sinh. Trong gia đình tôi khi tôi đang lớn lên, đó là một điều lớn. Chúng tôi sẽ nhận được giấy phép từ chính phủ để đi vào rừng và chặt một cây thông Giáng sinh. Chúng tôi sẽ đem nó về nhà, thật là nhiều việc, và rồi chúng tôi sẽ dựng nó lên. Tất cả những đứa trẻ sẽ đặt đồ trang trí trên cây. Tôi vẫn làm nó. Vendorica yêu những cây thông Giáng sinh này. Và sau đó có cái bóng đèn cuối cùng các bạn treo lên trên cây. Bằng cách nào đó các bạn nhìn vào cái cây, các bạn đã làm việc với nó trong khoảng 2-3 giờ, và rồi các bạn nói nó cần thêm một bóng đèn nữa, và các bạn treo bóng đèn cuối cùng lên trên cây, và sau đó như là chà, bây giờ nó thật hoàn hảo. Vì vậy đừng quên việc đánh răng của các bạn có thể là cái bóng đèn cuối cùng trên cây thông Giáng sinh ở thiên đường Phật của các bạn. Đừng bỏ qua ngay cả những việc nhỏ bé. Nếu điều đó sẽ đem lại sự thoải mái hoặc hạnh phúc đến chúng sinh khác, thì hãy làm nó. Bởi vì thiên đường Phật của các bạn được làm từ những nét nhỏ bé. Ngài Babongka Rinpoche đang nói, đừng bỏ qua những giới nguyện nhỏ bé này, đừng bỏ qua những cam kết nhỏ bé này, đừng bỏ qua những cam kết nhỏ nhất mà các bạn nhận. Với những giới nguyện Bồ Tát của các bạn hoặc những giới nguyện Tantric của các bạn, không bao giờ bỏ qua chúng, bởi vì đó là những nét hoàn thiện cho thiên đường Phật của các bạn. Các bạn sẽ không có một thiên đường Phật hoàn chỉnh, trừ khi các bạn thực sự để ý đến những điều nhỏ bé. Và những điều nhỏ bé là những gì người khác nhớ, chứ không phải là những điều lớn. Vì vậy, nếu mục tiêu của các bạn là làm cho những người khác hạnh phúc, thực sự thường xuyên nhất đó là những điều nhỏ bé làm những người khác hạnh phúc, không phải là những cử chỉ lớn. Đó là những điều nhỏ bé mà làm cho những người khác hạnh phúc. Bây giờ, Ngài ấy không đi vào những thiên đường Phật. Ngài ấy nói các bạn cũng cần những nét nhỏ bé để có được một thân người vào lần tới. Tôi có hình ảnh của Ngài Babongka Rinpoche đang nói, nhìn này, hãy chú ý đến những điều nhỏ bé. Các bạn không đánh răng một ngày và các bạn có thể không có một cái tai trong kiếp sau của các bạn. Có lẽ các bạn có được một cơ thể không có một cái tai, hoặc có lẽ mũi của các bạn sẽ bị xoắn như hình chữ U hoặc đại loại như vậy. Các bạn phải cẩn thận bởi vì đó là những điều nhỏ mà các bạn làm bây giờ lại tạo ra mỗi chi tiết trong cơ thể tương lai của các bạn. Tôi nghĩ cơ thể con người có khoảng 30.000 bộ phận đang làm việc. Tôi tin là khoảng 30.000 bộ phận đang làm việc. Và thật kỳ diệu là những phần đó đang làm việc cùng nhau, giống như một đồng hồ Thụy Sĩ tốt, giống như bạn tôi làm. Ông Harold Butler. Đó là những điều nhỏ bé mà làm cho nó hoạt động. Và mỗi một phần của 30.000 mảnh trong cơ thể con người mà các bạn đã được tạo bởi nhiều nghiệp nhỏ bé. Vì vậy, nếu các bạn đang nghĩ về sự tiếp nối hành trình tâm linh này, điều mà luôn luôn là một nhiệm vụ nhiều kiếp sống, nếu bây giờ các bạn đang tham gia khóa Lam Rim, và nếu các bạn nghĩ 10 năm là nhiều,
rằng chúng ta đang nghiên cứu Lam Rim. Đây là một dự án ít nhất 500 năm. Tôi bị ấn tượng bởi chính phủ Trung Quốc. Họ luôn có một kế hoạch 5 năm, họ luôn có một kế hoạch 10 năm. Chính phủ của tôi trung thực mà nói, chúng tôi thậm chí không có một kế hoạch 5 ngày hoặc một kế hoạch 10 ngày. Nhưng nếu các bạn là một công dân Lam Rim, các bạn có ít nhất một kế hoạch 500 năm, có lẽ là một kế hoạch 1.000 năm. Điều đó có nghĩa là các bạn sẽ phải có ít nhất khoảng 7 đến 10 cơ thể. Vì vậy chúng ta phải cẩn thận để thiết kế cơ thể của chúng ta. Vì vậy Ngài ấy không nói về thiên đường Phật ngay bây giờ. Ngài nói các bạn phải để ý những điều nhỏ bé bởi vì chúng sẽ giúp các bạn trở lại trong cơ thể mà có 2 cái tai và 1 cái mũi, nơi có pháp và những điều giống như thế. Để nhận được cơ thể hoàn hảo đó, các bạn sẽ phải có đạo đức, nhưng các bạn cũng sẽ phải thực hiện những sự hoàn hảo của Bồ Tát. Chúng là gì? Cho đi đạo đức, hãy trở thành một người tốt, hãy trở nên tử tế với những người khác, không nóng giận, vui vẻ. Khi các bạn sống theo Lam Rim, thiền định và trí tuệ, Ngài nói, hãy nhìn này, các bạn có tầm nhìn của mình về những điều Bồ Tát cao cả đó. Nhưng nền tảng là luôn luôn trở nên tử tế với người khác. Các bạn có thể rất hào phóng. Các bạn có thể thực hành 6 sự hoàn hảo. Các bạn có thể có chủ đích Bồ Tát này. Các bạn có thể đang thực hành với sự hiểu biết tính không. Nhưng nếu các bạn không có đạo đức, đó là rỗng tuếch. Tất cả là rỗng tuếch, tất cả là giả tạo. Nó không có một nền tảng mạnh mẽ cho nó. Nếu các bạn không tử tế với người khác, nó không quan trọng các bạn là một học giả vĩ đại hoặc là một thiền giả như thế nào. Nó không quan trọng, nó rỗng tuếch. Vì vậy, làm những việc Bồ Tát cao cả của các bạn, làm những điều than trích cao cả của các bạn, nhưng đảm bảo nền tảng là trở nên tử tế với những người khác trong cửa hàng tạp hóa. Vì vậy bây giờ Ngài giải quyết một nhận thức sai lầm phổ biến. Và Ngài nói, nhìn này, các bạn nhìn thấy những người xung quanh, những người nói, ôi, những giới luật, tất cả chúng, ai có thể đếm chúng được? Những giới nguyện của tỳ kheo, những giới nguyện của tỳ kheo ni, được kết hợp nó là hơn 500, 600 giới nguyện. Nó quá nhiều. Đó là một hình thức hướng dẫn thực hành như là ăn gì, mặc gì, làm thế nào để dọn phòng của các bạn. Đây là cho những người thực hành Lam Rim thấp hơn. Đó thực sự cho những người thấp hơn. Đó là cho những người không có manh mối. Dạng giới luật nặng nề này, nó thực sự được tạo ra cho những người không tinh tế lắm. Đây có thể được tạo cho những người chăn gia súc hoặc chăn bò ở Ấn Độ. Lau dọn phòng của các bạn và đặt những bát nước của các bạn và tất cả những loại việc này, Ngài nói, chúng tôi những người thực hành cao hơn, chúng tôi những người thực hành tinh tế hơn, người có IQ thông thường cao hơn và có IQ tâm linh cao hơn. Đây chỉ là một rắc rối không cần thiết. Luật được tạo ra cho người đơn giản và tôi không phải là một người đơn giản. Tôi là người hiện đại, tinh tế. Tôi hiểu luật rất hữu ích cho người dân làng ở Ấn Độ. Nhưng nhìn này, tôi đang sống ở Manhattan và chúng tôi tinh tế. Paris, Bắc Kinh, Thâm Quyến, chúng tôi tinh tế. Guadalajara, chúng tôi không cần điều này. Chúng tôi cần công cụ cao hơn. Chúng tôi cần công cụ cao hơn. Udoche đó chỉ là một cơn đau ở mông. Thứ đó. Bây giờ Tantra.
con đường của mật This is ngữ. the real fast track. I'm a fast Đây là con track đường person, nhanh chóng. okay? Thực sự, tôi là người đi con đường nhanh. In fact, as I understand Trong it, thực tế, okay, by the way, this is a khi wrong tôi hiểu view. I'm nó, just repeating a nhân wrong tiện đây view. là một quan điểm sai. As I Tôi chỉ đang understand lập it, lại một tuk sum quan điểm lam kia, sai okay? khi Tuk tôi sum hiểu lam nó. kia. You can use the three poisons Các bạn có thể sử of dụng the mind in tam độc Tantra của tâm as a rocket ship to trong higher Tantra goals, okay? như một con tàu You tên can lửa use tới các anger. mục tiêu cao hơn. You Các can bạn có use thể sử sex. dụng sự giận dữ. Các bạn có You thể can sử dụng even tình use dục. your Các bạn có thể misunderstanding, thậm chí sử dụng sự hiểu as sai a của các rocket bạn ship. That's the special như quality là of một tàu Tantra, tên okay? lửa. Don't take this Đó statement là out of phẩm chất context đặc of the biệt của video, Tantra. Đừng đưa tuyên bố này ra khỏi bối cảnh trong video. I'm just translating, okay? He says, Tôi chỉ đang dịch thuật. you meet this Ngài ấy nói rằng che. các bạn You gặp see điều people này, saying, Chepe "That's enough." Chup Che. You Các know, bạn I'm thấy người this ta nói rằng elegant, điều đó là I'm đủ this rồi. Tôi là sophisticated, người thanh lịch như vậy. Tôi là diamond người way thực hành practitioner. đạo I'm kim not cương, like those tinh village tế như people who vậy. need to be Tôi không told, giống những người dân làng you know, này, những how to người clean cần their được dạy room để and how lau to put dọn out their phòng của water họ như bowls thế and nào stuff và like rót that. I'm nước on a vào fast bát track. như thế nào, hay những thứ Labala tương tự Chuyang như thế. Mitsuwe. Tôi đang trên con đường nhanh, And then you Chepe see Chup them, Che. Rồi các bạn they nhìn thấy get họ worse and worse. They say, và họ ngày càng trở nên tệ is hơn. a path Họ nói in rằng, the ô, diamond way. rượu là I will một take con a đường drop, theo đạo you kim know. cương. Then the next day, Tôi I sẽ will uống take một a giọt. sip. And then Rồi the ngày hôm next sau week they tôi take, sẽ I uống một need a ngụm. bottle. Rồi And tuần I've sau seen đó họ people cần một like chai. this. Và I've tôi đã really nhìn seen thấy people những like người this, như and vậy. they have ruined Tôi their đã thực life sự nhìn thấy những by người như vậy và họ đã phá misusing hủy cuộc đời họ diamond bằng way việc ideas, sử dụng misusing sai diamond way những ý tưởng của đạo kim cương, substances. sử dụng sai những And bản chất của đạo I've kim seen cương. it. Tôi đã nhìn thấy điều đó And they just ruined their và họ life. đã hủy They hoại just cuộc đời ruined của their họ. life. Được rồi, Chöpa họ Chenmo, đã he said, hủy "Look, hoại you cuộc see đời của people họ. like that. There Chupa are people Chemu, like that." Ngài nói nếu các bạn nhìn thấy những But người như vậy, có những người như vậy, nhưng But I'll tell you something. Sangapradinyang. You can be a diamond Nhưng way tôi sẽ nói với các bạn practitioner. điều này, các bạn có thể trở thành một người thực hành đạo kim cương. But you must keep your Nhưng các bạn you must keep your 10 phải giữ những good giới luật, deeds, các bạn phải because giữ 10 that's việc the làm tốt của engine mình, that drives bởi Tantra, vì đó là okay? động cơ để thúc đẩy Tantra. Vinaya vows, Giữ những giới luật thật well-kept tốt, giữ Bodhisattva những giới vows nguyện Bồ Tát thật are the tốt engine that là động drives cơ thúc đẩy Tantra, that Tantra. drives the diamond way, Điều đó okay? thúc đẩy So đạo don't kim blow it cương. off. Được chứ, Don't vậy say nên đừng bỏ I'm qua nó. beyond that. Đừng And nói rằng tôi là especially người don't vượt make trội. the mistake Và đặc biệt of đừng phạm using lỗi substances, alcohol, sử meat, dụng những chất rượu, sex, and thịt, thinking that this is tình dục gonna, và nghĩ rằng điều này you're so sẽ high, you can just do these things. các bạn rất You cao can cấp, use các bạn anger. có I thể have a sử dụng picture những here thứ of a này, guy. các bạn có thể sử dụng You sự know, giận dữ. he's Tôi có like, một bức tranh của một anh chàng ở đây. Aryamantaka, Anh ấy như kiểu, when I'm at tôi là work, Jamataka. I use my tantric Khi tôi ở nơi practice, làm việc, you know, I yell at tôi sử people, dụng việc thực and hành I tantric của visualize mình. myself Tôi la as mắng người khác và blue tôi hình dung mình như creature là with vị màu 12 xanh da arms, trời and I'm yelling với at 12 cánh everybody, tay but và it's tôi đang really la just hét a mọi tantric người. practice, Nhưng you know. nó I thực have sự this chỉ là high, một sự thực hành tantric thôi. tantric practice going on. Tôi đang He tiếp tục says, thực hành tantric cao cấp. forget that, you know. Và Ngài ấy Abang nói, Rinpoche says, hãy quên điều đó Rinpoche đi. says, forget that. Ngài Babongka You see Rinpoche nói people rằng, acting hãy like quên that, điều đó đi. and they Các bạn are thấy những người deluded, đang hành xử okay? như vậy Why? và họ đang bị đánh lừa. Sangapa yin yang Tại sota sao? domden yin na so shin sung gote pung sang gi gyule. Then he quotes a famous tantra, which Rồi is Ngài ấy trích dẫn một bản Tantra nổi tiếng được gọi là pung sang gi shuba shijawi gyu. It's a tantra. It's a famous tantra. It's called the questions. Nó là một Tantra, đó là một Tantra nổi tiếng được gọi là những câu hỏi của Sabahu. Tên của người đó là Sabaru. Okay, who's talking? Và đây là trích dẫn. It's a tantra. Ai đang nói? Who taught it? Lord Nó là một Buddha in his Tantra. highest form. Ai dạy nó? Đức Phật trong hình tướng cao Lord nhất của Buddha Ngài. in this high form, okay? Đức Phật trong He hình says, tướng cao vời này. "Gyalwa nge sung so so tapayi, Ngài nói, tsutem nanda thua malule, ngapa kimbe, tatan chogapang, lama nam ninyam sam lamaja." Okay? And it's a very powerful statement. It says, đây là Lord, một câu tuyên bố rất mạnh mẽ. Ngài nói, hãy I nhìn am này, the Buddha, okay? So I'm ta giving chính you là the Phật. Buddha's Vậy nên tôi sẽ đưa cho các bạn thông tin đặc biệt bí mật chân thật của Phật, lời chân thật của chính Đức Phật. Tôi đang đưa ra cho các bạn những lời dạy chân thật từ những Đức Phật. So Tarpari, ta đã dạy những giới luật này. Đây là những giới nguyện rất cơ bản ta đã dạy if chúng. you happen to be a tantrika, Nếu tình cờ con you là are một following the Tantrika, diamond way, okay? con đang đi theo đạo kim cương, And you happen to be not a monk, not a và monk. con tình cờ không phải là một The tăng hay only ni, Vinaya things I allow you not to keep những điều luật duy nhất ta is cho the phép con robes không cần giữ and the monks' rituals. Got it? là về y áo và những nghi If lễ you're a của tu lay sĩ. person Các bạn hiểu chứ? and you Nếu các con là take người ở thế tantric tục vows,
Và các con nhận những giới nguyện tantric, những điều luật duy nhất ta cho phép con không cần theo chính là những y áo và những nghi lễ đặc biệt của tu sĩ. Họ có những loại bình nước khác nhau và những thứ giống như thế. Nhưng những điều còn lại các con phải giữ. Nói cách khác, ngoại trừ y áo của các con, ta mong chờ các con là một tăng hay ni. Con muốn trở thành một tantrika thì ta mong chờ các con là một tăng hay một ni ở bên trong. Ở bên ngoài các con vẫn có thể mặc bộ com lê và cà vạt. Nhưng ở bên trong, nếu con muốn thực hành tantra, con phải giữ những giới nguyện cơ bản này. Con phải tuân theo những hướng dẫn cơ bản này mà ta đã đề ra cho con ở phần luật. Được rồi, chúng ta quá giờ một chút. Tôi xin lỗi. Đôi khi Ngài Baboka Rinpoche chỉ có thêm một chút để nói. Và tôi nghĩ ý tưởng này thực sự tuyệt vời. Rằng nếu chúng ta để ý đến những việc nhỏ bé mà sẽ làm cho những người khác hạnh phúc, chúng ta đang đặt những nét hoàn thiện cho thiên đường Phật của chúng ta. Được rồi, tuyệt vời. Hẹn gặp lại các bạn lần tới. Cảm ơn các bạn.